Buồn lắm, nhiều khi không biết nói gì cho hay. Giờ giới thiệu về bộ răng. Má nhiều khi cũng buồn, răng hơi vải lồ. Sao bây giờ người ta đó thì răng đẹp hết, còn mình thì răng gì đó, chả ra cái thứ gì. Tại sao không mọc cho hết luôn, dành răng chi, giờ còn một khúc gì. Là buồn. Buồn lắm. Ai có hiểu được nỗi đau mà răng súng như thế này đâu. Răng này mình thấy mắc cỡ với người ta. Khi người ta cười á thì người ta cười cho ra dễ. Còn mình không bao giờ cười được. Mình cứ vậy nè. Các bạn thấy mình chụp hình có khi nào mà cười vậy không? Mình làm video thôi mình mới cười. Mình thấy vẻ rồi. Nhiều lúc mình buồn về cái răng và bộ tóc mình. Đó. Bộ tóc mình thật là xoắn. Xoắn kỳ diệu. Xoắn phải đâu. Như cái lồng là về mọi thứ trái đất này thật là kỳ lạ. Tại sao không cho? Nhiều khi người ta thì người ta trắng dữ, còn mình thì đen thui. Đen quẻ lâu. Đen như con trâu vậy. Các bạn biết không? Ai mà hiểu được nỗi đau này đâu. Nỗi đau sâu trong tim mình. Trong người mình không có cái gì đẹp hết. Bộ răng thì răng súp. Tóc thì tóc quăng. Người thì đầy đủ hình xăm. Ra đường thì người ta chả xem mình ra gì. Thôi. Nhiều khi chán nữa. Nặng. Thôi nha các bạn. Nói nhiều quá mắc cỡ với người ta.